một chủ đề liên quan đến Tiêu Chiến, đang thu hút sự quan tâm khi thông tin về một vụ kiện bảo vệ danh dự của nam diễn viên tiếp tục có diễn biến mới. Theo thông tin được công bố, một anti-fan họ Khấu đã chính thức bị cưỡng chế thi hành án sau khi không thực hiện nghĩa vụ xin lỗi công khai theo đúng phán quyết của tòa án. Theo bản án được Tòa án Internet Bắc Kinh công bố, người này từng nhiều lần đăng tải trên mạng xã hội những nội dung mang tính phỉ báng, xúc phạm và công kích cá nhân nhằm vào Tiêu Chiến. Tòa án xác định những phát ngôn này đủ khả năng khiến công chúng hiểu sai về nam diễn viên, gây tổn hại đến danh dự và uy tín của anh. Vì vậy, bị đơn bị tuyên phải công khai xin lỗi Tiêu Chiến trong thời hạn quy định, đồng thời bồi thường hơn 8.000 nhân dân tệ, bao gồm khoản bồi thường tổn thất tinh thần và các chi phí bảo vệ quyền lợi hợp pháp. Tuy nhiên, sau khi bản án có hiệu lực, người này vẫn không thực hiện nghĩa vụ xin lỗi như yêu cầu của tòa. Trước tình hình đó, phía Tiêu Chiến đã chính thức nộp đơn đề nghị cưỡng chế thi hành án và tòa án đã chấp nhận yêu cầu, đồng thời công khai nội dung bản án theo đúng quy định của pháp luật. Diễn biến này nhanh chóng trở thành chủ đề được bàn luận sôi nổi trên mạng xã hội Trung Quốc. Đây cũng không phải lần đầu tiên phía Tiêu Chiến áp dụng biện pháp pháp lý đến cùng đối với những trường hợp xâm phạm danh dự. Trước đó, nhiều tài khoản từng có hành vi bôi nhọ hoặc tung tin thất thiệt về nam diễn viên cũng đã bị khởi kiện và buộc phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Đáng chú ý, trong một số vụ việc, dù bị đơn đã xóa tài khoản hoặc cố tình né tránh, cơ quan chức năng vẫn có thể xác minh danh tính thật thông qua thông tin xác thực của nền tảng để tiếp tục xử lý. Nhiều cư dân mạng cho rằng số tiền bồi thường hơn 8.000 nhân dân tệ chưa thực sự đủ sức răn đe đối với những tài khoản chuyên phát tán nội dung bôi nhọ nghệ sĩ. Tuy nhiên, điều được quan tâm hơn cả là việc không chấp hành bản án của tòa có thể dẫn đến những hậu quả pháp lý nghiêm trọng hơn, bao gồm bị đưa vào diện cưỡng chế thi hành án, hạn chế chi tiêu, hạn chế sử dụng một số dịch vụ công cộng, thậm chí có thể bị xử phạt hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự nếu cố tình chống đối trong những trường hợp nghiêm trọng. Nhiều người hâm mộ đánh giá đây là minh chứng rõ ràng cho thấy phía Tiêu Chiến vẫn kiên định với nguyên tắc khởi kiện đến cùng, không hòa giải với hành vi vu khống. Không chỉ nhằm bảo vệ danh dự của bản thân, cách làm này còn được xem là lời cảnh báo đối với những cá nhân lợi dụng mạng xã hội để tung tin sai sự thật, nhắc nhở rằng không gian mạng không phải là nơi đứng ngoài vòng pháp luật và mọi hành vi xâm phạm danh dự người khác đều có thể phải trả giá trước pháp luật.